Ta sinh tồn ở nơi nước ngài mùa đầu tiên có sức sống nhiều như thế nào? Thật ra ở hoang dã ăn sashimi cay giòn. Và đối thủ ngược lại trời là chiếc máy bay bò mẹ, dùng Durex đàn hồi làm ná cao su. Bắt được con cá nhỏ 2,5 lượng, ăn thơm lừng thảo luận cùng với Kun nhỏ. Kỳ này Đức ngài đến dãy núi Himalaya, đấu với John, huấn luyện viên sinh tồn đến từ quân đội. Quyết thắng thua vẫn do bạn út đi lên kế hoạch đường đi hoang dã. Họ cần vượt qua những ngọn đồi dốc, leo lên vách đá cao 45.000 km. Người đầu tiên đến cầu đá đích sẽ được chương trình trao danh hiệu bò mà so sánh. Ngồi trên chiếc xe 4 bánh của chương trình, John vẫn như mọi khi làm kẻ chơi xấu. Nhân lúc DJ thổi tóc, ăn trộm một ít đồ, còn DJ ngây thơ ở bên cạnh vẫn chưa biết mình đã rơi vào tình huống tệ. Trận đấu chính thức bắt đầu. John chọn đi lên cao để quan sát địa hình, còn DJ định đi theo con đường nhỏ để phát triển. Dòng suối có nhiều đá vụn, DJ vui vẻ nhảy nhót trên những viên đá, rất hài lòng với tốc độ tiến tới của mình. Không ngoài dự đoán, rất nhanh đã gặp sự cố, một cú nhảy lộn trực tiếp rơi xuống nước. May mắn chỉ uống vài chục ngụm nước sông, rồi nhanh chóng lên bờ. Còn bên kia, John cũng không kém cạnh, một cú trượt trở lại điểm xuất phát. Để ngăn chặn thanh sắt bị mài mòn, anh ta dự định leo lên bằng cách tiếp cận gián tiếp. Lúc này, Đức Dã đã băng qua dòng sông và đến sườn núi. Sau 2 tiếng rưỡi đi lại khó khăn, cuối cùng anh ấy đã đến đỉnh núi như cảnh tiên. Xung quanh là sương mù dày đặc không thấy cả ngón tay. Vừa đi, bỗng nhiên trên tảng đá phía trước xuất hiện một con khỉ, đang ngồi xổm trên tảng đá lớn đi vệ sinh tự do. Khi Đức Dã định lên chào hỏi, một con chim ưng bất ngờ bay qua đầu, khiến Đức Dã sợ hãi ba hồn, rơi mất 4 vía, và con khỉ bên cạnh cũng biến mất không dấu vết, không có bản đồ và la bàn. Bất đắc dĩ, Đức Dã đành ra tuyệt chiêu của mình, tìm Long Phân Kim xem chui núi. Một vòng chui là một vòng cửa, cửa đóng như có 8 con chó, băng tường chạy thẳng đến Tây Thiên. Một bộ lý thuyết hoàn thành liền xác định phương hướng tiến. Cùng lúc đó John cũng đã đến đỉnh núi thành công. Anh ấy dự định đi theo một con đường trên đỉnh núi cho đến tối. Nửa tiếng sau, tức là 1 tiếng, bầu trời bắt đầu đầy mây đen, trời bắt đầu mưa phùn to. Để tránh bị mưa ướt dẫn đến nhiệt độ môi trường, Đức Dã đã sử dụng cây cối xung quanh làm cho mình một mái nhà, sống bên ngoài mưa nhỏ, bên trong mưa to. Dựa vào lý thuyết 1 năm 1 vụ 20, cũng có nghĩa là không bị mưa ướt. Trong khi đó, John bên cạnh vẫn đang đi trong mưa. Anh ấy đang tưởng tượng mặc quần áo ướt át, đi tới với phong độ trong khu rừng tồn trữ để an ủi bản thân. Rốt cuộc mỗi bước đi đều có thể tiến về phía trước. Ở phía bên kia, Đức Gia co ro dưới mái lều run rẩy. Xem ra cơn mưa này một lúc lâu nữa cũng không ngừng lại. Đức Gia chỉ còn cách gồng mình lên để tiếp tục lên đường, nhưng chưa đi được mấy trăm mét, trực tiếp diễn cho mọi người một màn Lưu Đức Hoa. May là Mễ một lúc sau đã tìm được một cái hang lớn, ngay lập tức quyết định dựng trại ở đây qua đêm. Có lẽ cảm thấy ảo tưởng của mình tan vỡ, John cũng tìm được một cái hang để qua đêm, vừa đủ phù hợp với không gian rộng 3,3 mét. Ngày hôm sau, Đức Gia thức dậy từ sáng sớm, phát hiện trên cây có dấu vết của gấu lớn. Sợ quá vội vã rời khỏi nơi này. Còn John ở phía bên kia thì ngủ một giấc đến 8 giờ rưỡi. Hôm nay anh ấy dự định đi tiếp dọc theo sườn núi, không nói hai lời đạp ga rồi ra khỏi Pháp, nhưng đi mãi thì bị một thác nước chắn đường. Nghĩ đến việc vì một trận đấu kéo cả làng đi theo cùng nhau bố trí, chắc chắn phải bị trung tâm truyền tin đầu làng cười rụng răng. Thế là ngay lập tức quyết định quay lại đường cũ tìm đường khác. Trải qua 2 tiếng rưỡi leo núi khó khăn, hai người lần lượt đến gần bức tường đá lớn, và phía sau ngọn núi này chính là điểm đến của chuyến đi này. Nhưng muốn leo lên ngọn núi này chỉ dựa vào sự can đảm dường như không thể, phải chuẩn bị kỹ lưỡng. John tùy tiện tìm một tảng đá, quyết định tối nay sẽ ở tạm nơi này một đêm, thu thập một đống cành cây khô héo. Thằng chó này móc thẳng một cây ra từ túi, bút bi và dao sai, thậm chí còn có một mảnh vải dính đầy xăng, chỉ mất chưa đầy 3 giây để đốt lửa. Trong khi ở bên kia, ông Đức vẫn đang vất vả mài thanh khoan. Ông định học cách nhóm lửa của người dũng cảm. Đặt đầu khoan vào răng cửa, khóc ăn rồi bắt đầu ma sát điên cuồng, khiến tôi không khỏi lo lắng cho cái răng cửa vừa được bổ sung. May mắn thay, 3 giờ sau cuối cùng cũng bùng lên ngọn lửa hy vọng nhỏ. Quá xúc động lại không nhịn được phát ra tiếng cười hì hì của bạn. Thời gian đã đến ngày thứ 3, ông Đức quyết định làm một cái ba lô nhỏ đơn giản để mang theo vật tư. Dù sao cũng đã đến vách đá rồi, không có vật tư để bổ sung những đồng tiền có gai này cho anh ta. Cây gai dầu là vật liệu tuyệt vời để bện dây thừng. Bóc lớp vỏ cây bên trên, bằng tay chỉ trong nháy mắt là có được 2 sợi dây thừng bền chắc. Rồi từ người ông của Odysseus Umangwini Elengeni Elton học được kỹ năng sinh tồn từ Usas, nhanh chóng làm một chiếc ba lô hình tam giác. Trong khi đó, John, người đã đói 3 ngày, nghĩ đến con quạ gần đó. Hưởng thụ một lần là sướng một lần, hưởng thụ mãi mãi là sướng mãi mãi. Chỉ thấy người này trước mặt nhiếp ảnh gia, từ thắt lưng lấy ra micro Durex chống nước, trên đó là vật mỗi nhiếp ảnh gia đều phải có, đồng thời cũng là bảo bối cực kỳ quan trọng của việc sinh tồn nơi hoang dã. Tìm một thanh gỗ trông vừa mắt một chút, rồi cắt một mảnh da cá sấu từ chiếc ủng. Sau khi buộc kỹ càng, có ngay một chiếc súng cao su xịn nhất trong lịch sử hoang dã, lén lút tới nơi đàn quạ thường xuất hiện, nhắm mục tiêu rồi bắn một phát trúng ngay, bắt được một con quạ nặng tận 2,5 lạng, gói lại mang về trại, xiên nội tạng lên thành chuỗi rồi nướng trên đống lửa cho tới khi vàng hương. Cắn một miếng cảm nhận vị mềm mọng ngọt ngào. Lượng protein trong đó vượt xa gấp 50 lần thịt bò. Bên kia Đơ cũng không chịu thua kém, lôi ra một cái dây cay từ kẽ đá, không kịp nhóm lửa nấu ăn, tận dụng lúc dây cay còn chưa chết hẳn, Đức ra trực tiếp cắn một miếng, vị giòn tan này chắc hẳn trong đó ít nhất chứa đựng protein của nửa con bò. Bổ sung năng lượng xong tiếp tục lên đường, leo lên vách đá dựng đứng. Không nằm ngoài ý muốn thì rất nhanh đã ngoài ý muốn, chỉ thấy lúc này bầu trời sấm sét,
xung quanh lại bị mây mù bao phủ. Trời cũng dần rơi vào màn đêm. Đối diện tình cảnh tiến thoái lưỡng nan, khó lên khó xuống. Đức Gia tháo tấm giáp tam giác dày xuống, cột vào nhành cây trong khe đá, tạo thành một bậc thang có thể đứng chân. Nghĩ đến việc phải qua đêm trên vách đá này, lập tức sợ hãi suýt khóc thành tiếng. So sánh thì John thì thoải mái hơn nhiều, nằm trong hang động trước lửa trại. Thời gian nhanh chóng bước sang ngày thứ tư, cùng với độ cao dần tăng, John xuất hiện triệu chứng nhẹ của hội chứng độ cao, đúng là cảm giác muốn thở, nhưng không thể hít được không khí. Điều này khiến anh ta từng muốn từ bỏ. Lúc này Đức Gia đã đến gần vị trí đỉnh núi, cạnh bên còn có thác nước chảy từ trên cao xuống, nhanh chóng cúi xuống uống vài ngụm, nước suối trong mát từ núi, lập tức vui sướng như đứa trẻ 80 tuổi. 2 giờ rưỡi thời gian cũng là 1 giờ sau, cả hai lần lượt đến đỉnh núi. Tiếp theo chính là giai đoạn nước rút cuối cùng, Đức Gia dẫn đầu chạy như bay xuống theo hẻm núi, còn John thì càng lạ thường hơn, trượt một mạch lao thẳng về đỉnh núi. Chẳng bao lâu sau Đức Gia đã đến đích trước. Vì quá phấn khích, Đức Gia lại phá lên cười. Một lúc sau, John cũng lăn lộn mà đến đích. Đối mặt với Đức Gia, người đứng đầu thế giới hoang dã, anh ấy thua tâm phục khẩu phục. Đến đây, Đức Gia với thành tích 5 thắng 1 thua đã hoàn thành thành công cuộc thi quyết chiến hoang dã mùa đầu tiên.